Ok, rồi bây giờ anh quay lại video rồi, mình sẽ nói lại từ đầu và thực hiện lại một lần nữa cho hiểu nhé. Tại vì là cái đề tài của em thì kiến thức nó còn khá là rộng, đúng không? Vâng. Rộng hơn hẳn nhiều so với các bạn khác. Tại vì như anh đã nói rồi, VPN thì nó là một, như trong cái trường anh, như trong học viện anh dạy ấy, thì VPN được gọi là một cái bộ môn, riêng VPN là được gọi là một bộ môn rồi. Và để tìm hiểu nó thì rất là sâu. Đấy, tuy nhiên ở đây thì mình triển khai về cái thằng IPsec VPN, được chưa? Đầu tiên mình sẽ đi về phần chương 3 triển khai thực nghiệm, cái phần phát biểu về toán và vấn đề đặt ra và cách tiếp cận và giải pháp, thì cái này chắc em đã đọc rất là kỹ rồi đúng không? Vâng. Đây, được chưa? Rồi ở đây thì mình sẽ đi tập trung vào cái phần thực nghiệm. Đầu tiên là sẽ về phần VPN. Ở đây thì chắc là mình cũng xem báo cáo rồi đúng không? Thì có phần nào hay câu lệnh nào có thằng VPN mà em không hiểu không? Không. Rồi đúng không? Rất là dễ hiểu đúng không? Vâng. Ok. Ê, giải thích cho anh cái thằng này coi. Module Security K9 là gì? Đảm bảo hiểu rồi thì giải thích cho anh cái coi. Module Security K9 này. Đây là kích hoạt mức độ bảo mật của module. Kích hoạt gì? Mức độ bảo mật. Vừa tra mạng đấy hả? Không, em này. Giờ ok. Đây cái câu này kích hoạt tính năng bảo mật đúng không? Của VPN đúng không ạ? Đúng không? Thì trong cái phần mà muốn kích hoạt Listen Box Module C2900 Technology Packet Security 9 là gì? Bật cái module C2009 lên, đúng không ạ? Liên quan tới công nghệ với tin packet, đúng không? Vâng. Xong rồi mình sẽ gì? Copy running config và standard config vào. Cái việc mà kích hoạt module này thì nó chỉ là cái câu lệnh này thôi. Bây giờ mình đưa vào một cái listen, hiểu không? Có nghĩa trong cái listen này sử dụng trong vòng bao nhiêu ngày? Cái listen này ví dụ như này em active Windows này sử dụng trong vòng 365 ngày, rồi hết 365 ngày nó tự hết hạn đấy. Hiểu không? Thì ví dụ như là sử dụng cái này kích hoạt tính năng của bẩn thì em muốn thêm một cái listen vào. Đúng không Vâng. ạ? Rồi ok. Có thể báo hiểu rồi, đến lúc nói lại không hiểu. Ở trên R1 mình cũng có thể cấu hình Access Control List nhé. Access Control List ở đây là sử dụng rất là nhiều đấy, đúng không? Vâng. Đấy. Thì cái phần này thì cũng cơ bản thôi, không có gì cả. Cái này thì đọc qua thôi, chính sách này. Nhưng mà đọc qua thì cần phải cấu hình lại. Nếu mà cần thì có thể cấu hình lại được chưa? Vâng. Rồi ok. Thì bây giờ cái nhiệm vụ của mình là thực hiện lại này, xác minh VPN đúng không? Là nhấn vào quân gì? Router R1 hoặc R3. Muốn xác minh VPN thì phải xác minh R1 và R3 chứ không liên quan gì tới R2 em nhé. Vâng. Vì hai con này là nó chuyển qua một cái đường hầm VPN tunnel này. Bây giờ ví dụ anh xác minh lại R1 này, anh nhấn lại câu lệnh này. Rồi anh muốn nhấn câu lệnh này thì sẽ vào chế độ bao nhiêu? Chế độ thứ mấy? Chế độ thứ hai. Chế độ thứ hai thì là sử dụng câu lệnh gì? Vừa nãy báo rất là kỹ rồi, tự quên nào, nhớ không nào? Nhớ cho anh hai chữ cái đầu thôi. Thăng. Để từ chế độ thứ nhất vào chế độ thứ hai là chế độ đặc quyền đúng không? Vâng. Thì mình sử dụng câu lệnh gì? Em. Yên, đúng không? Em nhớ từ yên là được rồi. Sau khi nhấn yên thì nhấn tab giúp anh này, yên này, tab này là nó tự số ra lệnh, ok không? Vâng. Nhưng mà vẫn phải nhớ nhá. Ủa đây không nhớ đâu đó. Rồi ok, thì anh sẽ nhấn câu lệnh là show gì? Show crypto đúng không? Vâng. IPsec đúng không? Nhấn A đúng không? Vâng. Chuẩn chưa? Đấy thì đây là cái việc mà anh sẽ show ra những cái cấu hình VPN mà mình đã sử dụng, được chưa? Rồi. Tương tự như thằng R3, đã có R1 thì phải có R3, không? Không lại bảo là anh này nó VPN có gì mà được có một cái thôi, đúng không ạ? Đã có R1 thì phải có R3. In IPsec thế nào? Đúng không? Đã có R1 thì phải có R3. Thì nó mới chuyện được với nhau, nó mới thông được với nhau. Đây là cái quá trình mà tạo một cái đường hầm, cái chuyện được chưa? Rồi. Không phải qua bên ngoài internet. Đây cái quá trình mà truyền thông tin nhá, em nhớ đây này. Đây là bây giờ mình sẽ truyền thông tin đây. Đây nha, truyền thông tin thì ở đây có chế độ là simulation này. Đây nhá, có tin này. Được chưa? Đấy, có tin nó sẽ chạy như thế. Được chưa? Rồi. Đó. Anh xem cái quá tin nó chạy. Rồi thì cái quá trình thì bấm nó hơi lâu đấy. Đấy. Nếu muốn xem thì nhấn vào phần simulation nhá. Vâng. Ok chưa? Rồi, đó là cái việc mà xác minh VPN. Thì VPN là mình đã làm xong rồi. Thì anh nói đi nói lại nhé. VPN thì nó cái cực kỳ quan trọng của cái đề tài này
Đó, nó quan trọng, nó tương đương với thằng tưởng lửa Seiko Aida. Và nói lại là VPN nó có hai loại là gì, nhắc lại cho anh nào. Là remote access. Remote access cái gì? Remote access VPN. Rồi. Và cái loại thứ hai Là side to side VPN. side to side VPN. Chuẩn chưa? Và đây thì cái đề tài của mình đang sử dụng là phân loại nào? Remote access. Chắc chưa? Là chắc chưa? Cái này phải là side to side. Đúng rồi, side to side VPN chứ. Anh vừa giải thích mà. Remote access VPN có nghĩa là sử dụng giữa user với doanh nghiệp, đúng không? Ví dụ như là em đang mở một cái công ty, em thiết lập một cái mạng doanh nghiệp, mà anh là một nhân viên bình thường, anh đang làm việc ở nhà, anh nói chuyện với em qua VPN thì người ta gọi là remote access VPN, đúng không? Giữa user, đây cái này remote access đơn giản thôi, chứ là user là gọi là người ta gọi là B2C ấy, giữa ai gì nhỉ? Không phải là đúng rồi, gọi là B2C ấy, là business với custom là khách hàng, đúng không? Còn cái side to side gọi là B2B là giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, hiểu nhá. Tại vì ở đây mình đang làm gì, giữa một cái mạng của trạm biến áp với một cái mạng của trung tâm điều khiển từ xa, mà hai cái mạng này hoàn toàn khác nhau nhá. Em thấy khác nhau không? Khác nhau chưa? Có nghĩa để hai cái mạng này nói chuyện với nhau thì mình phải thông qua cái VPN này, đúng không? Để bảo mật thông tin, mã hóa đường truyền, thông tin chỉ được mã hóa khi đến điểm cuối của user, của người dùng, chuẩn chưa, đúng không? Còn trên cái quá trình mà truyền thông tin thì mọi thông tin đều được mã hóa và được bảo mật, ok chưa? Đó là hiểu bản chất của VPN là nó như thế. Thì cái việc mà xác minh VPN anh đang hoàn thiện và triển khai, ok chưa, chuẩn chưa? Xác minh lại thì mình sẽ cần xóa hết đi này, gửi qua tin từ R1 tới R3, đúng không? Sắp xếp full, nếu mà sắp xếp full thì nó thành công. Đây là cái thằng read time đây nhá, R1 tới R3, anh tăng thử R1 tới R3 nhá, gửi hai con tin này, ok chưa? Tương tự anh thử R3 tới R1, đúng không? Hai cái đều sắp xếp full, suộc R1 suộc R3, đúng không? Đấy. Gửi có tin là sử dụng giao thức gì? TCP. Gửi có tin gì sử dụng giao thức gì nào? ICMP chứ. ICMP. Nó không thể hiện đây mà. Gửi có tin là như em sử dụng lệnh đinh này, đúng không? Đấy. Thì hai cái máy này cũng là hai mạng này nó đang gửi có tin với nhau này. Mà nếu mà không có VPN thì mọi thông tin truyền tải trên đường truyền thì ví dụ có một cái thằng đứng ở dưới thì nếu nó đều lấy được thông tin cả, mà thông tin không được mã hóa thì nó đọc được cả, đúng không? Đấy, nó có tính bảo mật hệ thống này thôi. Tiếp theo là cái việc mà triển khai từng là Seiko Aida, và cái phần này còn bây giờ mình chỉ làm việc với từng là Seiko Aida thôi. Và anh cũng nhắc lại là phần Seiko từng là Aida này nó có một cái rất quan trọng là gì, mà anh vừa bảo có quan trọng là gì đây? Inside outside. Rất đúng rồi, một phần quan trọng là gì, nó chia cái hệ thống mạng của mình là cái gì, thành gì nào, thành ba cái VLAN, đúng không? Đúng không? VLAN 1 là cái gì? VLAN 1 là phần inside. Rồi VLAN inside thì em hiểu inside thì nó tương tự như cái gì? Inside là vùng an toàn nhé. Vùng mạng LAN an toàn, đúng không? Vùng mạng dùng nội bộ. Còn vùng outside là vùng gì? Mạng chưa có mức độ bảo mật an toàn. Rồi, không bảo mật an toàn thì có nghĩa là nó sẽ có việc là nó đi ra ngoài internet, đúng không? Còn vùng DMZ là vùng gì? DMZ thì nó có nguyên một cái lý thuyết trên mạng, được chưa? Có tí nữa có thể về đọc. Đó. Vùng DMZ là vùng chứa những cái server. Đấy, như anh nói lại, nó chứa server để người khác có thể truy cập được vào. Như lúc này đã trình bày với em là mình sẽ sử dụng máy tính mình truy cập vào server xem nó hoạt động hay không, đúng không ạ? Ok, cũng như là vùng DMZ. Cơ chế chia VLAN và switch control list, rồi ok. Đấy, nói lại để nhớ. Rồi bây giờ tiếp tục là cái vùng DMZ thì lúc này anh cũng đã cấu hình từ đầu tới cuối rồi. Em có hiểu và có cần anh cấu hình lại demo lại không? Rồi ok. Ví dụ như là bây giờ mình sẽ tạo VLAN nhé. Anh nhấn vào thằng Aida này. Nếu mà đúng là trên thực tế ấy, thì không phải là em bấm vào thằng lửa này làm cấu hình được đâu, đúng không? Nhưng mà đây là mình đang làm mô phỏng. Còn nếu đúng thực tế là em làm một ông làm system admin đi, đúng không? Làm về hệ thống mạng. Em xách một cái máy tính này về, em xách một máy tính đến, em ngồi cùng với ông giám đốc, em sẽ cắm cái dây console là cái dây vật lý ấy. Console là dây vật lý nhá, được chưa? Console là dây vật lý, là có dây console này là cái dây vật lý đúng ấy,
Dây console đây này. Đây này, cái dây này không biết là thấy chưa? Thấy chưa? Ok, nguyên là dây vật lý đồng hoàng nhá. Không phải giả đâu. Em mang cái laptop đấy, em phải cắm vào của em là gì? RS232 đúng không? Cắm vào cái cổng của em, xong rồi em cắm cái thằng tưởng là Cisco ra mới là dây console. Thì đây thì em mới bắt đầu ngồi em cấu hình này, vào terminal này em cấu hình này. Đấy, tương tự thôi, thấy chưa? Thậm chí anh ngồi đây cấu hình cũng được, mà anh không cần phải trực tiếp bấm vào tưởng là Cisco ra, đúng không? Đấy, ví dụ anh muốn thực hiện luôn này, ví dụ như ship ra ngoài này, thấy không? Thấy chưa? Tương tự không? Anh nâng trên ở laptop 3 nhé, đúng không ạ? Bây giờ là mình sẽ thực hiện lại thôi này. Báo cáo rồi nhỉ. Ok. Đầu tiên là vào phần gì? Muốn cấu hình những cái câu lệnh thì như anh nói là mình sẽ vào chế độ thứ bao nhiêu? chế độ thứ 2. Chua một phút suy nghĩ lại. Muốn cấu hình mà. Lúc anh nói rồi, em muốn cấu hình cái gì thì phải vào chế độ thứ bao nhiêu? Chế độ thứ 3. Chế độ thứ 3 đúng không? Là chế độ gì? Chế độ global là chế độ cấu hình toàn cầu. Cấu hình toàn cầu đó, thì muốn vào chế độ đấy thì em phải ghi câu lệnh gì? Câu lệnh gì nào? Nhớ hai từ đầu thôi. Yên là vào chế độ thứ 2. Thế rồi, cái này phải nhớ đấy, không demo đến ngày chết đấy nhá. Ở trên tường lửa hay là trên các thiết bị của Cisco ấy, nói chung ấy thì nó chỉ có 3 chế độ thôi. Thứ nhất là cái gì? User là chế độ người dùng bình thường này. Cái thứ hai là chế độ đặc quyền này, được chưa? Chế độ đặc quyền. Cái thứ ba là chế độ là cấu hình toàn cầu, gọi là global cái gì ạ? Tiếng Anh là global, anh gọi là chế độ toàn cầu. Chế độ mà bất kỳ câu lệnh nào nhớ nhé. Cấu hình cái gì cứ vào đây. Cấu hình cái gì cứ vào đây. Nhớ nhá. Khi mà thầy giáo hỏi là bây giờ anh thử cấu hình cho tôi cái gì, biết là em phải vào chế độ thứ 3 này, cấu hình rồi. Từ chế độ số 1 sang chế độ thứ 2 thì em sử dụng câu lệnh enter table đúng không? Em chỉ ghi chữ INA để nhấn tab là nó tự động ra thôi. Anh không cần nhớ, em nhớ hết. Thậm chí anh cũng nhiều khi cũng không nhớ đâu, anh cứ nhớ hai từ đầu rồi nó tự động ra thôi, được chưa? Còn chế độ đặc biệt là chế độ config terminal không? Em nhớ cho anh từ côn là được. Em nhấn tab, đúng không? Ví dụ đây này. Đó, rất là dễ nhớ thôi mà. Nhấn từ cho anh từ côn đúng không? Em nhấn tab này, nó tự số ra config đúng không? Thì em nhấn thêm từ T này. Hoặc nếu em không nhớ từ terminal thì khi em nhấn từ config này em nhấn tab lên một lần nữa để nó tự ra terminal. Được chưa? Nhớ nhá. Ok. Cái này là cái kiến thức cơ bản. Mà không nhớ được là thầy giáo này biết liền này đi copy ở đâu đấy. Được chưa? Đúng không? Bây giờ từ 1 sang 2 thì em nhấn enter table cho anh. Đúng không? Từ 2 sang 3 thì em nhấn chế độ config terminal thôi. Nhớ. Thế này. Được chưa? Có hai câu lệnh rồi đấy. Làm sao lại? Được chưa? Rồi bây giờ anh vào chế độ thứ 3 đúng không? Sau khi vào chế độ thứ 3 thì anh sẽ thực hiện cái việc mà như anh trình bày, có thể copy cái dòng lệnh của anh lại trên máy, hoặc không thì bây giờ anh sẽ thực hiện từ cái đoạn 1. Ví dụ là anh sẽ cấu hình VLAN. Anh sẽ cấu hình VLAN 3 cho cái vùng DMZ đúng không? Khi mà cấu hình VLAN 3 DMZ thì anh sẽ thực hiện những cái bước gì? Là thứ nhất là anh sẽ nhấn interface VLAN, khởi tạo interface VLAN đúng không? VLAN 3 này. Em nhấn trên cụm từ interface VLAN 3. VLAN 3 chỉ phải đánh máy ra nhé, nó không có sẵn đâu. Tại vì cái này là anh đang khởi tạo. Khởi tạo thì không có sẵn. Được chưa? Enter. Được chưa? Name it là gì? Đặt cái vùng mạng này là cái gì thôi. Ví dụ vùng DMZ đúng không? Đúng không? Name it thôi. Tại vì là trước anh đặt rồi nên nó không cho đặt lại đúng không? Đây nó đặt đây này. Bây giờ là gì? Security. Đó. Cái phần security là dành cho em hiểu này. Chắc là trước đây làm rồi nên mới hiểu đúng không? Đó, đặt 50. Và em thử nhắc lại cho anh xem là tại sao này trên tường lửa Cisco là sao lại có 050 với 100. DMZ là vùng trung gian nên là để 50. Rồi. Cái vùng trung gian là vùng không mấy là an toàn đúng không? Vâng. Rồi ok. Còn những cái vùng inside thì mình đặt là bao nhiêu? Inside là 100. 100 đúng không? Chuẩn. Outside là 0. Rồi ok, thế có một cái câu hỏi nâng cao nên cần hỏi em này. Thế ví dụ cho anh hỏi là ví dụ vùng inside là 100, vùng DMZ là 50, thế cho anh hỏi ví dụ như quân BC4 có binh được tới con BC7 không? BC4 tại sao lại không? Câu trả lời thì đúng rồi nhưng mà cho anh hỏi tại sao lại không? Cái vùng con BC4 đấy là ở vùng trung gian nên là không thể binh đến cái vùng an toàn nhất được. Rồi ok, rất là chính xác, em nói hiểu phần trong vấn đề. Cái mục đích mà tạo cái security level này đó
nhằm mục đích là chỉ gọi là mức độ ưu tiên, có nghĩa là cái thằng Insight đúng không, Insight thì nó ping được tới tất cả mọi người tại vì nó có chế độ bảo mật nó cao nhất. Nhưng ngược lại cái ông ở vùng DMZ này, ông nó không thể ping hay là không thể nói chuyện được với cái ông bên trên đâu, tại vì là ông nó cái mức độ bảo mật của ông nó đang thấp hơn so với ông 100 cơ mà, đúng không? vâng, Và có nghĩa là cái việc mà tại sao lại có security level 0, level 50 và level 100 thì phải hiểu đúng không ạ? Nó gọi là cái mức độ tin cậy và mức độ ưu tiên, nhớ nhá, được vâng, chưa? Đó. Rồi, ok. Sau khi mà cấu hình xong thì các thứ thì nó thôi, bây giờ tương tự đúng không, lưu cấu hình lại rồi tương tự các thứ. Quên chưa gắn VLAN này, interface không, bây giờ tiếp tục nhé, interface này anh exit ra ngoài đúng không, sau khi anh security xong này anh phải exit ra ngoài, nhé, chứ anh không ghi được lệnh luôn đâu. Config if là gì, if là interface đúng không, interface đang cấu hình cho chế độ VLAN thứ ba, cấu hình xong rồi thì phải exit ra ngoài. Anh giữ nguyên hiện trạng là ở chế độ gì, chế độ cấu hình toàn cầu đúng không. vâng, Anh bắt đầu là gắn cái cổng Ethernet vào VLAN 3 đúng không, thì nhập cái lệnh thôi, internet đúng không, 0/1, được chưa? Sau này nhập cái lệnh là switch board switch VLAN 3, được chưa? Đấy, ok xong chưa? Cũng như là anh đã gắn xong cái VLAN 3 này cho cái thằng cổng này rồi, cho cổng này cái cổng con côn này đúng không? Anh gắn toàn bộ VLAN 3 cho cái thằng này rồi, được chưa? rồi, Đó, rất là cơ bản thôi. Được chưa? Rồi. Xong rồi lưu lại cấu hình, có thể lưu hoặc không lưu cũng được, bình thường là ở trên thằng Cisco này có thấy nó không lưu được. Đó, nhấn lưu vào cấu hình thôi, được chưa? rồi, Rồi, ok. Thì bây giờ là em muốn xem mình là cấu hình đúng hay chưa thì mình ra gì, mình ra chế độ thứ bao nhiêu để xem sâu nhỉ? điều thứ hai, Chế độ thứ hai. Bây giờ cứ nhớ cho anh là muốn xem cái gì, muốn sâu cái gì thì cứ chế độ thứ hai nhấn cho anh có lệnh sâu, running config, được chưa? vâng, Bây giờ để em thầy dễ hình dung này, chế độ thứ hai là chế độ em sâu ra, làm xong cái gì mà thầy giáo yêu cầu sâu thì em vào cái chỗ đệm chế độ thứ hai em sâu lại cho anh nhé. vâng, Sâu là sâu cụm từ gì, sâu running config và này, thế này thôi, nhớ. Đặc quyền thứ hai là bây giờ thầy giáo bảo sâu thì sâu cho anh thế này thôi. Còn chế độ thứ ba là chế độ em bảo này cấu hình, ví dụ thầy giáo bảo cấu hình gì thì cứ vào chế độ thứ ba cấu hình cho anh. Nếu mà không hiểu, ví dụ thầy giáo bảo bây giờ bạn Hòa bạn thử cấu hình cho mình xem cấu hình mã hóa đi, thì bây giờ em nhập cái tài liệu trong cái mà gửi ấy, đúng không? vâng, Bây giờ thưa thầy giáo thì thầy chờ em 1 phút em mở cái này lên, ví dụ em ví dụ bảo cấu hình mã hóa em hoặc là cấu hình trong mã hóa em tìm anh cũng từ mã hóa, đúng không? Mã hóa đây, ví dụ như là cấu hình thiết lập mã hóa thì em phải biết là ok đang nằm ở chế độ thứ ba này đúng không, vâng, em copy cái câu lệnh này vào xong đấy. Và cái việc mà mình đối phó là nó như thế đúng không, vâng, chuẩn chưa? rồi, Đấy, ít nào còn phải biết là nó phải nằm ở chế độ bao nhiêu mà còn biết copy vào, còn biết đừng đối phó nữa, đúng không? Được chưa? Ok nhớ nhá. Đó là anh dạy mẹo thôi. Còn bây giờ cái việc vừa sâu là mình cứ soi để mình sâu. Mình xem đúng chưa? Interface Ethernet 0/0 thuộc VLAN 2, chuẩn chưa? Chắc chắn là chuẩn rồi đúng không? Cái này thuộc VLAN 2. Đây trên đây chứ. Đây được chưa? Interface VLAN 1 thuộc inside đúng không? vâng, VLAN 2 thuộc cái gì? Outside đúng không? VLAN 3 là thuộc cái gì? Vùng DMZ đúng không? đúng nhất, Ok chưa? rồi, Ok. Tương tự như những cái phần còn lại thì tí mình sẽ giải thích tiếp. Rồi ok, đây là cái việc mà cấu hình trên vùng outside, inside, rồi cấu hình cơ định tuyến nát, định tuyến tỉnh này, cơ chế nát này, policy trên cùng với LAN 2. Tại sao ở đây em lại phải định tuyến tỉnh? Có thể giải thích cho anh không? Giải thích lại nào. ờ, để hướng giao thông từ mạng mạng của mình đến một mạng lưới cụ thể. Rồi ok. Em có nghĩa là đọc lại phần báo cáo của anh đúng không? Vâng, Rồi ok. Có nghĩa em hiểu thế này, định tuyến tỉnh có nghĩa là anh đang muốn định tuyến là ví dụ toàn bộ cái mạng này nó đi ra khỏi ngoài internet đúng không? Toàn bộ những cái địa chỉ IP trong này nó đi ra khỏi ngoài internet thì nó sẽ sử dụng là 0.0.0.0, cũng như là any ấy, tất cả những cái địa chỉ nằm trong inside hoặc outside đúng không, thì nó đều đã đi ra được khỏi ngoài internet. Và 209.165.200.255 là địa chỉ của quân gì, của con router đúng không? Đây, vâng, có nghĩa là tất cả những cái mạng này nó đi qua thằng tường lửa và nó đi tới con router đúng không, nhớ nhá. vâng, Và nó muốn đi ra đây thì nó lại phải liên quan tới cái thằng gì mà anh bảo ngay từ ban đầu lúc này anh họp nhỉ, lúc cuộc họp trước anh bảo nhỉ, cái thằng gì đi gì nhỉ,
default way đúng không? Gateway. Đúng không? Muốn nói chuyện, muốn nó đi ra được thì phải đi qua cái thằng default way này, đúng không ạ? Vâng. Đúng không? Đấy, nói chung là khi mà thông tin nó nằm đây này thì nó vẫn chưa ra ngoài internet đâu, nhưng mà nó đi ra bên đây thì nó mới đi ra khỏi ngoài internet này, được chưa? Đi qua cái vùng màu đỏ đỏ này, cái vùng này anh gọi là vùng ngoài internet nhé, được chưa? Vâng. Đó, có nghĩa là ví dụ như là hacker các thứ mà muốn tấn công thì họ chỉ truy cập từ internet vào đây, truy cập từ internet này, truy cập từ thằng này vào, từ thằng này này, đúng không? Truy cập vào, Vâng. truy cập vào thì nó sẽ truy cập vào các thông tin đây, đúng không? Chứ không nó không thể bắt được thông tin từ VPN, đúng không ạ? Đó, nó là thực tế là như vậy, được chưa? Và cái cơ chế này thì nó sẽ cấu hình ở chế độ thứ bao nhiêu? Câu lệnh này cấu hình ở chế độ thứ bao nhiêu? Chế độ thứ ba đúng không? Ok, nhớ rồi đấy. Vâng. Nhớ nguyên tắc là cấu hình thì ở thứ ba, sâu ở chế độ thứ hai, thế thôi, đúng không? Vâng. Rồi ok, thì ở đây thì anh cũng đã có cấu hình rồi đúng không? Cấu hình đây router outside này nó xuất hiện đây luôn đúng không? Vâng. Rồi tương tự những cái phần còn lại cấu hình NAT đúng không? Cái NAT thì cũng có đây rồi đúng không ạ? NAT này, Vâng. đúng không? NAT thì nó đều có hết đây rồi. Rồi DHCP các thứ. Có cần anh phải code lại cái phần này không? Không cần. Nó không làm được đúng không? Tôi làm lại, thử làm lại demo nhá. Này nhấn cho terminal em copy của anh vào thôi mà. Vâng. Copy vào đấy, copy vào, copy cả vào. Đây cũng đơn giản đấy, có việc mà học đấy, copy lại thôi, đúng không? Chuẩn chưa? Vâng. Ok, xong cấu hình policy đúng không? Policy là gì? Thông tin ở đây anh cũng là có trình bày lý thuyết để cho nắm được. Anh trình bày đây, trình bày rất ngắn gọn và theo gọi là em hiểu qua để em đi báo cáo, em đi đối phó ấy. Thế thật ra thì nếu mà đúng là lý thuyết thì em có thể thấy trên mạng nó ghi có khi là phải 3 4 trang, đúng không? Nhưng mà đây là anh chắc bạn chọn lọc lại rồi, em cái đam cùng mày lý thuyết mà về báo cáo một chút, đúng không ạ? Vâng. Đấy. Đấy thì cái việc này mình sẽ tạo access control list đúng không? Thử giải thích lại cho anh câu lệnh này nào. Lúc nãy anh vừa bảo giải thích, bây giờ giải thích lại cho. Access list là gì? Access list là gì? Là cho truy cập từ vùng outside. Access list là mình khởi tạo. Đầu tiên là mình phải khởi tạo đúng không? Khởi tạo. Khởi tạo đúng không? Khởi tạo cái access list đúng không ạ? Khởi tạo cái chính sách ấy, khởi tạo cái access control list Khởi tạo được. đúng không? Vâng. Outside access in là gì? Là một cái tên thôi, đúng không? Outside access về truy cập từ bên ngoài vào, in là vào đúng không? Vâng. Rồi. Extender permit IP and là gì? Cái giải địa chỉ IP. Cho phép tất cả địa chỉ IP truy cập vào, đúng không? Câu lệnh này có nghĩa là mình sẽ cho phép tất cả những cái địa chỉ IP khi mà truy cập vào outside, đúng không? Cho tất cả những cái địa chỉ IP từ ngoài internet truy cập vào outside, đúng không ạ? Vào outside này, đấy em hiểu đơn giản thôi. Một câu lệnh này là gì? Mình cho phép tất cả những cái địa chỉ IP, những cái web tin nó truy cập vào gì? Vào vùng outside này. Thì phải vào vùng outside rồi thì cái thằng tường lửa này nó mới lọc thông tin được chứ, đúng không? Vâng. Ok. Rồi cái việc mình giải thích câu lệnh thôi. Tương tự cái group này là gì? Khởi tạo chính sách của group, đúng không? Outside access in, đúng không? Interface outside. Dịch từ tiếng Anh ra tiếng Việt thôi cũng được mà, đúng không ạ? Vâng. Ok. Tiếp tục, đây là cái việc mà có đến tỉnh nhá, NAT này và policy với cái cơ chế NAT này. Đề tài của em với đề tài của bạn là Hải đi thì giống nhau, đều phải học cái cơ chế NAT. NAT là cơ chế gì? Giải thích coi nào. NAT à? NAT là gì? Là một cái cực kỳ quan trọng. Em chưa nhớ. NAT là cơ chế mà nói chung là em khi muốn đi ra được ở ngoài internet thì phải có cái cơ chế NAT để biến gì địa chỉ IP tỉnh thành địa chỉ IP public, đúng không? Đây ví dụ như là anh có thể lấy thực tế luôn là ví dụ trên máy của anh địa chỉ IP của anh là quên, đang sử dụng Windows thì phải là IP config, đúng không? Địa chỉ máy của anh ở đây là nhiều các mạng quá, để anh chút. Đây địa chỉ IP public của anh, đây là địa chỉ IP private hay địa chỉ IP public nhỉ? Vâng. Không, vâng nó là cái gì? Cái mà em nói
nói mạng em bị lag lắm, chưa nghe rõ. Đây. Thế cho anh người hỏi cái cơ chế NAT có mục đích là chỉ là nó biến từ địa chỉ IP private sang địa chỉ IP public đúng không? Vâng. Thế cho anh hỏi là cái địa chỉ anh đang bôi trắng trắng ở trên máy của anh ấy, thì nó là địa chỉ IP public hay là địa chỉ IP private? Public ạ. Public. Chắc chưa? Để chắc chưa nào? Rồi ok. Có nghĩa là khi mà anh với em muốn nói chuyện với nhau á thì phải qua một cái địa chỉ gọi là IP public đúng không? Nhưng địa chỉ private này là địa chỉ sử dụng khi mà nhận DHCP ở trong vùng mạng LAN ấy, đúng không ạ? Anh với em không nói chuyện qua cái địa chỉ này. Có nghĩa là bây giờ anh với em nói chuyện là sẽ qua một cái địa chỉ IP public và sử dụng cơ chế NAT. Đầu tương tác với anh một chút để giải thích cái đoạn này rất là khó. Có nghĩa là bây giờ anh đang sử dụng máy tính trong mạng nhà anh thì anh sẽ nhận DHCP từ cái thằng router đúng không? Từ cái thằng cục wifi đúng không? Anh đang nhận DHCP của thằng cục wifi thì anh đang có địa chỉ này, người ta gọi là địa chỉ IP private. Nhưng mà địa chỉ IP private thì không thể nói chuyện giữa anh với em được qua mạng internet được, thì phải có địa chỉ IP gì public. Thì cơ chế NAT là cái cơ chế mà sẽ biến đổi là WHOIP, em có thể tra ngay trên máy của em là WHOIP. Đây chính là cái địa chỉ IP public, được chưa? Địa chỉ IP của anh này thì được chưa? Đó, nếu mà lộ thông tin này ra thì có thể dễ bị tấn công DDoS hoặc là tấn công những cái thứ khác, nó gây ảnh hưởng đến mạng doanh nghiệp của anh, được chưa? Có nghĩa là anh với em nói chuyện thì em có thể kiểm tra luôn là anh với em đang nói chuyện qua cái địa chỉ này chứ không phải địa chỉ này, được không? Có nghĩa là khi mà những cái máy tính này muốn nói chuyện với nhau ra khỏi ngoài internet thì nó phải có một cái cơ chế NAT. Cơ chế NAT là toàn bộ những cái từ cái thằng này, từ cái vùng này, từ cái vùng này, nó chỉ là địa chỉ IP private thôi, vùng này, được chưa? Đúng không? Còn cái bộ vùng này, đúng không ạ? Và nó muốn đi ra được ở ngoài internet thì nó phải sử dụng cơ chế NAT, và khi nó đi ra ngoài thì nó có một địa chỉ IP mới luôn. Đấy, có thể thấy là 10.1.1.0/30 đúng không? Đó, em phải hiểu nhá, khá là khó đấy. Vì là còn nếu mà em thấy khó quá thì có thể bảo anh bỏ bớt đi cũng được, tập trung vào mình cái thằng Cisco thôi, đúng không? Ok. Rồi ok. Ở đây nó tận sao? Em cũng chưa đọc qua cái tài liệu của cái này nên em cũng hơi khó hiểu. Có anh gửi hôm bữa rồi mà từ bữa giờ không đọc có chút nào. Chưa đọc cái NAT đấy ạ. Ok. Nhớ là tìm hiểu cái cơ chế NAT này nhá, có biết đường mà trả lời thầy giáo đấy. Vâng. Rồi ok. Tiếp tục là cái cơ này, nói đến NAT thì phải có DHCP đúng không? DHCP là cái gì? Anh cấp phát trong cho những cái thằng máy tính này trong Insight đúng không ạ? Đúng không? Insight này. Vâng. Đúng không? Anh sử dụng cơ chế gì? DHCP. Đấy, cơ chế DHCP đấy đúng không? Cấp phát từ địa chỉ 1.10 tới 1.41 đúng không ạ? Để thử lại này. Đấy, ví dụ nó sẽ nhận DHCP này. DHCP info này, nên là thử kiểm tra lại thôi. Cứ là khi mà em thay vì em có hình static đỉnh thì em nhấn vào phần DHCP đúng không? Thì nó sẽ nhận địa chỉ DHCP. Cái này tí này sẽ kiểm tra lại thôi. Ok, nó đang bị một cái lỗi gì đấy thôi, không sao. Nói chung cơ chế nó sẽ thực hiện như vậy, được chưa? Ok. Đó, sau đó cái DHCP domain là gì? Là cái domain mà anh tạo cho em ấy. Đây này, có thể thay đổi tùy ý em nhé. Được chưa? Rồi, cấu hình AA và cấu hình SH thì nó tương tự nhau mà thôi. Cái cấu hình này để kiểm soát thiết bị, ví dụ như anh đang sử dụng khi mà anh truy cập sử dụng một cái laptop bên ngoài vào này, hoặc là anh SSH vào đúng không? SH đây, SH ở đây, đúng không? SH đây, đấy là, được chưa? Ví dụ anh đang truy cập trái phép vào, đó thì nó sẽ nữa, nó chỉ cho phép những cái thiết bị ở trong vùng Insight nó truy cập vào thôi, đúng không? Đấy, thì nó sẽ không được. Có nghĩa là mình thêm cái cơ chế SSH vào, cái cơ chế này thêm. Nếu mà em thấy khó quá thì có thể bỏ qua. Cơ chế này nó cũng không liên quan gì đến cái việc không liên quan gì đến cái hệ thống cả, nhưng mà cái này anh muốn bổ sung thêm, được chưa? Đó, thời gian thì nó cũng có ba đoạn code thôi mà, ba đoạn lệnh thôi mà, đúng không? Đấy. Ok, thì không có gì khó khăn nào có thể học được. Muốn điểm cao thì nghĩ là mới học một chút. Rồi làm gì nào? Cái phần quan trọng nữa là phần gì? Cấu hình vùng DMZ sử dụng NAT và Access Control List đúng không? Này anh còn nói rất là kỹ rồi, đúng không ạ? Bây giờ là mình phải NAT làm sao cho mà bên ngoài người ta truy cập vào được cái phòng vùng DMZ này thôi, chứ không thể cho nó truy cập được vào cái ông giám đốc này, đúng không? Đó, cái việc mà mình phân quyền ra thì đây là cái việc mà anh đã cấu hình rồi, đúng không ạ? Access List
không object đây đúng không, chuẩn chưa? Rồi. Ok ạ. Chỉ cần copy code vào cái địa chỉ IP public này. Đó, và mình lại là 209.165.200.255. Ok. EQ80 là cái gì? Này anh nói rất kỹ rồi nhá. EQ80 là gì? EQWW là gì? FWW là cái gì? Giáo thức gì? Giáo thức gì? Cho dịch vụ gì? Cho dịch vụ mạng. Rồi ok, rất là chính xác. WWW hay là 80? 80 là gì? 80 là bọt thôi. Nhớ, bọt này em có thể là tổng hợp các bọt. Các bọt trên Matrix đấy. Đó, nói chung là kiến thức nó rất là rộng. Đây nhá, nó có sách nó có chứng thôi. Cổng 80 này, 443 này là cổng HTTPS này, cổng 80 ở đây nó còn trình bày cổng 80 à? Bọt number lý giải trong vòng 3 phút này, được chưa? Tại vì là cái bài của em thì nó đây đúng không? TCP 80 là gì? Là sử dụng cái giao thức HTTP, mà HTTP là sử dụng cho giao thức gì? Website, web server đúng không? Web server đúng không? Hiểu bản chất thế thôi, hiểu bản chất là đúng không? Ví dụ bây giờ mà những cái câu lệnh em không hiểu thì em mày phải anh chứ, tao nói tôi phải bảo hiểu hết rồi. Ví dụ như những cái cổng 80 này và những cái ở đây thì anh cũng có triển khai một dịch vụ là web server thôi nên nó có một cổng 80. Đó thì em mày lưu ý thì em học để mà thầy giáo của em mà biết được trả lời cho nó chuẩn chỉnh nhá, được chưa? Ví dụ là cổng 80 cho dịch vụ gì đúng không? Ví dụ gì? 80 này em nhớ mà em chưa bắt kịp. Đúng không? Thế cổng 403 là cho dịch vụ gì? Không, em nhớ một cái cổng 80 trước em làm rap thì nó hay có cái cổng 80. Rồi ok, rất chính xác. Đấy, nhớ đấy, cổng 80 là cho dịch vụ web server nhé, là cái dịch vụ mà mình triển khai trên máy của mình này này, được chưa? Rồi tương tự là cơ chế NAT, thì cái cơ chế NAT này thì con giáo thích trên kia rồi, cái này thì nó tương tự thực hiện này thôi. NAT giờ DMZ website rồi NAT giờ DMZ website các thứ thôi. Và cái câu lệnh này thì anh cũng đã giải thích rất là kỹ rồi đúng không? Vâng. Anh cũng hãy thử giải thích lại cho anh coi, giải thích lại cho anh câu lệnh này xem. Là khởi tạo vùng DMZ. Cái này là em đi em quên mất rồi. Khởi tạo vùng DMZ cho phép truy cập đến cả các giải địa chỉ mạng IP 2 triệu. Về cơ bản là không hiểu rồi, nhưng mà anh cần giải thích tại sao là sử dụng 192.168.2.0 mà không phải sử dụng cái khác. 192.168.2.0 là cái vùng mạng ban đầu. Mạng ban đầu là mạng gì? Cái giải IP đầu tiên tổng nữa. Nó là cái địa chỉ IP gắn liền với cái gì? Tới VLAN đúng không? Ok, thì em hiểu đơn giản, cái thằng cô nhất nó có thể đi ra bên ngoài, thì những cái thằng côn bên trong thì nó làm gì? Đều có thể đi được, đúng không? Đấy, hiểu đơn giản thôi. Còn cái thằng này là gì? Cho phép giao thức từ outside đến một dịch vụ cụ thể. Với là anh ở đây câu lệnh này chỉ có việc cấu hình là những cái mà thiết bị bên ngoài nó truy cập vào cái thằng mạng trung tâm điều khiển từ xa này, nó chỉ truy cập được vào một cái server thì mình phải chủa tới cái thằng host cụ thể đúng không? Thế bây giờ thử cho nó chủa tới ví dụ cơ sở dữ liệu database thì bây giờ hacker hoặc là người khác nó lấy hết mẹ dữ liệu đi còn gì nữa, đúng không ạ? Thì còn gì còn là cái bảo mật trong cái hệ thống này nữa, đúng không? Được chưa? Rồi áp dụng access control list vào, tương tự thôi. Được chưa? Áp dụng chính sách vào, được chưa? Đấy, tương tự thế này thôi. Được chưa? Làm đến đâu thì chụp màn hình, nó rõ đến đấy. Tương tự triển khai dịch vụ web server và HTTP, hiểu chưa? Có cần anh thao tác lại không? Cái này thì em hiểu rồi đúng không? Lúc này là trình bày rất là chi tiết rồi. Đấy, thì cái việc mà DNS server, web server là cái việc mà mình kiểm nghiệm lại coi cái việc mà mình làm có đúng hay không bằng một cái tên miền cụ thể, có thể là đồ án tốt nghiệp.vn hoặc các thứ, được chưa? Thì trên cái này thì anh cần phải chụp thêm màn hình lại nữa cho nó đẹp. Đâu mà mày viết lại một số phần nữa cơ. Chắc là tí được khoảng trước 12 giờ anh gửi lại phần báo cáo cho. Anh cần phải chụp màn hình với căn chỉnh lại cho nó đẹp, được chưa? Đấy. Thì trên đây là còn một cái quá trình mà anh muốn truyền tải với em với cái kiến thức này, và những cái sản phẩm đề tài này
cô vào trên phần mềm Cisco Packet Tracer với 3 nội dung chính là VPN, từng nửa Cisco ASA và triển khai những cái dịch vụ. Ví dụ thầy giáo có bảo triển khai thêm cái dịch vụ mail này, rồi nhiều dịch vụ lắm em nhé. Nếu mà muốn thầy giáo bảo anh Hoàng anh triển khai cho tôi thêm cái dịch vụ mail server thì em biết được em lấy con server này, em bấm vào server và em bấm vào thằng service trong service của email đúng không? Vâng. Rồi mình bắt đầu thực hiện thôi. Tuy là nói như thế thôi nhưng mà cái quá trình thực hiện nó cũng rất là gian nan đấy, được chưa? Vâng. Rồi nếu mà thầy giáo yêu cầu gì thêm thì cứ bảo với mình. Đó. Vâng. Chứ nó không phải dừng lại đến đây đâu, cái gì cũng bị yêu cầu thêm, đúng không? Chứ không phải một phát là ngay đâu. Đấy, nhưng mà tạm thời là nói chung là như thế này là chắc không đáp ứng được yêu cầu của thầy giáo rồi, cơ bản rồi đúng không? Vâng. Em có chỗ nào không hiểu nữa không? Tại chưa, chắc tí nữa em làm lại rồi, có gì không hiểu thì em hỏi anh sau. Rồi ok. Vậy nếu không có phần nào không hiểu nữa thì chắc anh xin phép được tạm dừng cuộc họp tại đây và anh sẽ tinh chỉnh lại phần báo cáo và anh gửi lại cho em sau. Sau bây giờ nhé. Vâng, anh gửi cho em cái video nha anh nhé. Video à? Thế từ video thì chắc là tí nữa phải up lên lại driver tại vì khá là nặng đấy. Vâng. Vâng. Rồi vậy thì xin phép được tạm dừng cuộc họp tại đây nhé. Dạ vâng. Rồi ok, anh chào Hoàng.